Lạy Chúa Giêsu, chúng con tuy còn ở dưới thế nhưng đã được tham dự bàn tiệc trên trời khi thông hiệp với mình và máu thân Chúa. Xin cho chúng con một khi lên cõi trời vinh hiển được cùng Chúa hưởng phúc trường sinh, Chúa hằng sống và hiền trị muôn đời. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng cha. Xin Thiên Chúa toàn năng là Chúa Cha và Chúa Con và Chúa Thánh Thần ban phúc lần cho anh chị em. Amen. Thánh lễ đã xong, chúc anh chị em về bình an. Cảm ơn Chúa.